Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Top 25 Vietnamese verbs. Are you ready? Let's go. Là, to be. First one is là, to be. Là. Mẹ tôi là bác sĩ. Mẹ tôi là bác sĩ. My mom is a doctor. Anh trai tôi là công an. Anh trai tôi là công an. My brother is a police officer. So here you will see là means to be. But sometimes you will see that this verb or this word will disappear in the sentence. For example, bầu trời màu xanh. The sky is blue. Bầu trời màu xanh. So it's very common. Sometimes, not all the time, we will use to be verb in a sentence. So don't worry because it's really common and it's perfectly normal. Okay? So là, to be. Thích, to like. Thích, to like. Thích. Okay? So this one is like the tone mark is a little bit strong, so you have to go up a little bit. Thích. It's very easy for you to use the verb in Vietnamese because actually we don't have to conjugate the verb at all. Even though in future tense or past tense, you don't have to conjugate to. We can just put some specific word in front of the verb, then it's going to be fine. So in present, for example, if you want to say that anh ấy thích đọc sách. Anh ấy thích đọc sách. He likes reading book. Or if you want to say that I like swimming, then you can just say tôi thích bơi lội. Tôi thích bơi lội. Tôi thích bơi lội. Okay, so here you will see that the verb thích you can use for any subject or any pronoun. It's fine. So easy, huh? Làm, to do. Làm, to do. Làm. So actually làm means to do, but also means to work or working or doing the job. So in sentence you can understand better. Let's say con trai tôi đang làm bài tập về nhà. Con trai tôi đang làm bài tập về nhà. My son is doing his homework. Or in another sentence, let's say tôi chuẩn bị đi làm trong 1 giờ nữa. I'm going to work in 1 hour. Tôi chuẩn bị đi làm trong 1 giờ nữa. Tôi chuẩn bị đi làm trong 1 giờ nữa. I'm going to work in 1 hour. So here làm means to work. So don't forget làm is to do and to work. Nói, to say. Nói means to say, but actually here nói also means to speak or to talk. In sentence, anh ấy đã nói rằng anh ấy bị dị ứng với cá. Anh ấy đã nói rằng anh ấy bị dị ứng với cá. He said that he is allergic to fish. So here we use say in the past, right? He said. But actually in Vietnamese, as I mentioned, we don't have to conjugate the verb in the past, but we can just put the word đã in front of the verb, then it's going to be fine. So here, said is đã nói. Okay, so nói is to say, but đã nói is already said, right? So with another word, talk or to speak, for example, anh ấy đang nói chuyện với bạn gái. Anh ấy đang nói chuyện với bạn gái. So he's talking to his girlfriend. Here you will see that đang nói. So we don't have to conjugate the verb in a present continuous, but instead we use đang before or in front of the verb nói, then it's going to be fine. So he is talking to his girlfriend. Anh ấy đang nói chuyện với bạn gái. So here nói chuyện is talking.
Cô ấy nói tiếng Việt rất tốt. She speaks Vietnamese very well. Cô ấy nói tiếng Việt rất tốt. Cô ấy nói tiếng Việt rất tốt. Okay, so here nói means to say, to speak or to talk. Giải thích. Giải thích. To explain. Giải thích. To explain. So I don't think we have another word for the verb explain. I think only giải thích is the most exact one. So in sentence, tôi chưa hiểu rõ, làm ơn giải thích cho tôi. Tôi chưa hiểu rõ, làm ơn giải thích cho tôi. I haven't understood clearly. Please explain to me. Or you can say another way. For example, ý bạn là gì? Giải thích đi. What do you mean? Explain it. Ý bạn là gì? Giải thích đi. So, giải thích. Explain. Nghe. Nghe. To hear. Okay, so nghe is to hear and also means to listen. So if you want to say that you can hear something, you can use nghe. But also if you are listening to something, you can use also nghe. For example, bác có nghe rõ cháu nói gì không? Bác có nghe rõ cháu nói gì không? Did you hear what I say clearly? So here you will see bác means uncle. So in Vietnamese actually we don't use I and you all the time, but actually depends on who they are, who you speaking with. You will have another pronoun or a specific subject for this kind of person. So here you are talking with an uncle. Then you can say bác có nghe rõ cháu nói gì không? Bác is uncle. Do you hear clearly what I say? Something like that. So with listen, you can also say that I enjoy listening to the music. Tôi thích nghe nhạc. Tôi thích nghe nhạc. So nghe is to hear or to listen. Đi. Đi. To go. Okay, so it's very simple. If you want to say that you're going somewhere or you want to go to somewhere to do something, then you can just say đi. For example, ngày mai tôi phải đi đến trường. Ngày mai tôi phải đi đến trường. I have to go to the school tomorrow. Ngày mai tôi phải đi đến trường. Or if you want to ask someone if they want to hang out with you, or if you want to do something that you can say đi xem phim không? Do you want to go watch a movie? Đi xem phim không? Đi xem phim không? Or đi ăn trưa không? Do you want to go for lunch? Đi ăn trưa không? Đi ăn trưa không? Or đi uống bia không? Do you want to grab a beer? Đi uống bia không? Đi uống bia không? Okay, so đi is to go. Biết. Biết. To know. Biết, to know. Okay, so biết has two meaning. First is to know. For example, chị có biết anh ấy không? Chị có biết anh ấy không? Do you know him? Chị có biết anh ấy không? And the second one is an ability to do something, or you can do something. For example, cô ấy biết nói tiếng Tây Ban Nha. She can speak Spanish. Cô ấy biết nói tiếng Tây Ban Nha. Cô ấy biết nói tiếng Tây Ban Nha. Or anh ấy biết nấu ăn. He can cook very well. Anh ấy biết nấu ăn. So here, biết means also can do something or ability to do something. So biết is to know or can. Lấy. Lấy. To take. Lấy, to take. Okay, I like this one because it has several meanings. So first, lấy is to take in sentence. Mỗi người lấy một cái bánh. Mỗi người lấy một cái bánh. Each person takes one bread. Mỗi người lấy một cái bánh.
The second one is get married. Lấy means get married. For example, lấy vợ for a man and lấy chồng for a woman. So when you ask bao giờ lấy chồng, that means when will you get married for a woman, something like that. Bao giờ lấy chồng. Okay, and the third meaning is to get. So you can use lấy for to get. For example, bạn đã lấy lương chưa? Did you get your salary? Or bạn đã lấy chứng chỉ chưa? Did you get your certificate? Okay, so lấy means to take, to get married or to get. Nhìn, nhìn. To see. Nhìn, to see. So nhìn means to see, and also you can use for to look. In sentence, tôi đã nhìn thấy chị ấy ở nhà ga. Tôi đã nhìn thấy chị ấy ở nhà ga. I saw her at the station. So here we have nhìn. The base form is nhìn for to see, right? But if you want to say in the past, saw, you can just put đã before the verb nhìn, then it's fine. Đã nhìn means I saw her. Okay, so for to look, you can use for example, cô ấy nhìn rất lộng lẫy trong bộ vải cưới. She looks so beautiful in white. Cô ấy nhìn rất lộng lẫy trong bộ vải cưới. Okay, so here nhìn means to see and also means to look. Đến, đến. To come. Đến, to come. Đến, to come. Okay, so here đến means to come and also means to arrive. So if you want to use for to come, for example, bạn có đến nhà của họ vào ngày kia không? Bạn có đến nhà của họ vào ngày kia không? Will you come to their house the day after tomorrow? So if you want to use for arrive, you can use for example, họ đã đến đây vào sáng nay. They arrived here this morning. So here is đây, ở đây, here. So đã đến means arrived, already happened in the past. So họ đã đến đây vào sáng nay. They arrived here this morning. Or you can use tôi đang đến đây, I'm coming, or I'm on my way. Tôi đang đến đây. Tôi đang đến đây. Okay, so here đến is to come or to arrive. Nghĩ, nghĩ. To think. Next one is nghĩ, to think. Nghĩ, nghĩ, nghĩ. I know it's really hard for foreigners to pronounce this tone mark, but there is no way but practicing. If you hear people from the south, the southern accent, they would say nghĩ, a bit softer, right? Nghĩ. But the northern accent, nghĩ, nghĩ. So please practice and just follow one accent only. So in sentence, đừng nghĩ quá nhiều. Đừng nghĩ quá nhiều. Don't think too much. Đừng nghĩ quá nhiều. Or something else, tôi đang suy nghĩ rất kỹ về chuyện này. I've been thinking carefully about this. Tôi đang suy nghĩ rất kỹ về chuyện này. Okay, so nghĩ, think. Muốn, muốn. To want. Muốn, to want. Muốn. Okay, so this rhyme is a little bit hard because you have to bend your voice a little bit. Muốn. The rhyme is uốn, uốn, u-o-n, uốn, u-o-n, u-o-n, uốn, muốn, muốn. Okay, got it? So muốn is to want. Tôi muốn có thật nhiều tiền. Tôi muốn có thật nhiều tiền. I want to have a lot of money. Or you can say tôi muốn đi chơi, I want to hang out. Or tôi muốn đi du lịch, I want to travel. Or tôi muốn nghỉ việc, I want to quit my job. So just simply put muốn behind the subject, then it's fine. Tôi muốn, I want. Cho, cho.
to give. Next one is cho, to give. Cho, cho. Okay, so cho means to give, but also means to allow someone to do something or allow something. So here the first sentence you can say chị ấy đã cho em cái bút này. Chị ấy đã cho em cái bút này. She gave me this pen. So here you have give is cho, but gave is đã cho. Don't forget the key word for the past, đã. So đã cho means gave, right? Next one is allowed. If you want to say that mẹ cho phép tôi về muộn hôm nay. My mom allowed me to get back home late today. So cho means to give, or cho phép means allow. Okay? Dùng, dùng, to use. Dùng, to use. Dùng. Okay, so actually the letter D in Vietnamese sounds like a Z sound in English. So dùng, you have to close your teeth like this and let the air flow slightly out of your teeth. Dùng, dùng. And also because the tone mark here is dấu huyền, so it's going to be down a little bit. Dùng. You got it? Okay, so in sentence, chị có biết cách dùng máy photo không? Chị có biết cách dùng máy photo không? Do you know how to use the copy machine? Chị có biết cách dùng máy photo không? Okay, so dùng, to use. Tìm thấy, tìm thấy, to find. Tìm thấy, to find. Tìm thấy. So here you will see two letter T's actually tìm. T standing alone sounds the. The is not like a T in English, of course, but the second one, TH, sounds like the, a bit softer, right? So tìm is dấu huyền, you have to go down, and thấy, dấu sắc, you have to go up. So tìm thấy, to find, okay? Bạn đã tìm thấy ví chưa? Bạn đã tìm thấy ví chưa? Did you find your wallet? Bạn đã tìm thấy ví chưa? Or you can say, tôi không thấy Linh đâu cả, hãy đi tìm cô ấy. I don't see Linh anywhere, please find her. Tôi không thấy Linh đâu cả, hãy đi tìm cô ấy. So, tìm thấy, to find. Đi ra ngoài chơi. Đi ra ngoài chơi, to go out. Đi ra ngoài chơi, to go out. Đi ra ngoài chơi. So, okay, so if you want to ask a girl or a woman to go out with you for a drink or on a date, you can ask, em có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Em có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Do you want to go out tonight? Em is for a girl or a woman, so please, girl, don't use it for men because it's not correct. So if you want to ask a guy or a man going out with you, so you can ask, anh có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Anh có muốn ra ngoài chơi tối nay không? It still means do you want to go out tonight, but actually it's like this one is you can use when you talk to a man or to a guy. Remember? And guys, please use this one for women. If you want to say that you want to go out tonight, you can say, em có muốn ra ngoài chơi tối nay không? Hỏi, hỏi, to ask. Hỏi, hỏi, to ask. Hỏi. So, hỏi is to ask, but câu hỏi is question. Câu hỏi, question. And also we have the tone mark, dấu hỏi. Dấu hỏi is the tone mark for this word too. So, hỏi, to ask. In sentence, anh ấy hỏi tôi quá nhiều câu hỏi. Anh ấy hỏi tôi quá nhiều câu hỏi. He asked me too many questions. So, quá nhiều here is too many. Câu hỏi is question. Anh ấy hỏi tôi quá nhiều câu hỏi. He asked me too many questions.
Làm việc. Làm việc. To work. Làm việc is to work. Làm việc. So we already had làm for to do, right? But also you can use làm for to work or to do my job. So làm việc, to work. In sentence, chồng tôi làm việc trong một công ty nước ngoài. Chồng tôi làm việc cho một công ty nước ngoài. My husband works for a foreign company. Or I would say tôi làm việc cho vietnamesepod101.com. I'm working for vietnamesepod101.com. Vào. Vào. To enter. Vào, to enter. Vào. Okay, so you use this word when you want to say that you come inside the room or you want to enter the area, you can use vào. In sentence, cô giáo vào phòng và mọi người đứng dậy chào. Cô giáo vào phòng và mọi người đứng dậy chào. The teacher entered the room and everyone stood up to greet her. Cô giáo vào phòng và mọi người đứng dậy chào. Or you can use chúng ta không thể đi vào đường này hôm nay được vì nó bị chặn. We cannot enter this way today because it's blocked. Chúng ta không thể đi vào đường này hôm nay được vì nó bị chặn. So vào is to enter. Cảm thấy. Cảm thấy. To feel. Cảm thấy, to feel. Cảm thấy. Cảm thấy. So here you will see the letter C. You will pronounce like letter K in English, and TH you will pronounce like th. Th. So cảm thấy. Okay, so cảm thấy is to feel, but actually cảm giác is a feeling. So don't forget cảm thấy to feel and cảm giác a feeling. In sentence, bạn cảm thấy thế nào về chỗ này? Bạn cảm thấy thế nào về chỗ này? How do you feel about this place? Or what do you think about this place? Bạn cảm thấy thế nào về chỗ này? Or when you use the word cảm giác, you can use like tôi có cảm giác là hôm nay mình sẽ gặp may. I have a feeling that I will get lucky today. Cảm thấy is to feel and cảm giác is feeling. Thử. Thử. To try. Thử, to try. Thử. Okay, so here the letter TH, and you will pronounce th. Th. And here the toe mark is dấu hỏi, so it will be thử. Thử is to try and thử thách is challenge. Thử thách. Okay, so actually it has similar meaning, and in sentence you will see this one clearer. Tôi muốn thử một lần cho biết. Tôi muốn thử một lần cho biết. I want to try one time for the experience. And thử thách, challenge. Học tiếng Việt thực sự là thử thách. Studying Vietnamese is really challenging. Học tiếng Việt thực sự là thử thách. Okay, so thử is to try and thử thách is challenge. Rời khỏi. Rời khỏi. To leave. Rời khỏi, to leave. So in sentence you would say anh sẽ rời khỏi công ty sau 30 phút nữa. Anh sẽ rời khỏi công ty sau 30 phút nữa. I will leave the company in the next 30 minutes. Anh sẽ rời khỏi công ty sau 30 phút nữa. And don't forget here we have the word sẽ is representing for the future tense. So in Vietnamese we don't have to conjugate the verb in future, but you can just put the verb after the word sẽ, then it's going to be in the future. Anh sẽ rời khỏi công ty trong 30 phút nữa. So rời khỏi is to leave. Gọi. Gọi. To call. Gọi, to call. Gọi. So here letter G in Vietnamese we pronounce like g.
G, and also the top mark is dấu nặng. So this word we will pronounce got, to call. In sentence, gọi cho tôi một chiếc taxi nhé. Gọi cho tôi một chiếc taxi nhé. Call one taxi for me, please. So, gọi cho tôi, call for me. And can you please call for me? Một chiếc is one, and actually taxi in Vietnamese is still taxi. So, gọi cho tôi một chiếc taxi nhé. Call for me one taxi, please. So, gọi is to call, or you can say, can you please call Linh? I want to talk to her. Bạn có thể gọi Linh được không? Tôi cần nói chuyện với cô ấy. So, gọi is to call. Chạy. Chạy. To run. Chạy. To run. Chạy. Okay, so here in Vietnamese we have two sounds, t and ch. So ch is t, a bit softer, but tr is ch, stronger. So don't forget, chạy is to run. And in sentence, tôi chạy hàng ngày. Tôi chạy hàng ngày. I run every day. Okay, so don't forget, chạy is running. Want to finally start speaking in your target language? In this guide, you'll discover the top 7 ways to practice speaking on your own with our lessons. Let's begin. Number 1, shadowing. Shadowing is a proven learning technique where all you do is repeat what you hear in order to practice speaking. So, access any audio or video lesson on the site and press the play button to start. Then, as you listen or watch, just repeat the conversations. Or, even easier, read along out loud with the dialogue section. The script is right there in front of you. With our lessons, you can master entire conversations, just like that. Number 2, read out loud. I just mentioned it, but reading out loud is another powerful tactic and deserves its own mention. With every lesson, you get written transcripts and translations. So, as you play the lesson, read the dialogue out loud as you hear it. Why? By reading out loud, you're also practicing your speaking skills. You can do this with the lesson notes, the lesson transcript, or the dialogue tool. With the dialogue tool, you can listen to each line again and again, and repeat out loud until you master them all. Number 3, speed up your reading to speed up your speaking. Being able to speak without thinking is a sign of language mastery. If you're talking to a native and can respond quickly, they'll assume that you're fairly fluent. How can you do this? When you read out loud, try increasing your speed a little bit every time. So, start by reading with the dialogue tool. If you're like most learners, you'll read the first line slowly. That's because you're still getting used to the words, which is okay. Reread it. On your second try, you know most of the words, and you'll read a little faster. Reread it again. On your third try, you'll be even faster, at a native speaker's speed. And being able to read these phrases out loud and fast will help you speak fast. Number 4, record and compare yourself with native speakers. In order to sound like a native speaker, you must imitate native speakers. So here's how. Access the voice recorder, which is in the dialogue study tool in every lesson. Click on the microphone icon. Listen to the native speaker's audio, and then record yourself. You can then compare the 2 recordings side by side, and practice and try again and again until you perfect your pronunciation. Number 5, get feedback from our Premium Plus teacher. If you're learning by yourself and don't have access to real teachers, then you can always get feedback from our Premium Plus teachers. With the My Teacher tool, you can record yourself speaking and send the audio file to the teacher. They'll review it and tell you what to improve and how. That's it. Number 6, level up your speaking with Premium Plus assignments. With Premium Plus, you can also get assignments that cover reading, writing, listening, and even speaking from your teacher. These assignments can be tailored to your goals and needs. You get a new one every week, or anytime you're ready for a new one. Number 7, get even more lessons in the lesson library.
If you want even more lessons on speaking and conversations, visit our lesson library and under Category, choose Conversation. You'll get all of the pathways and lessons that are focused on speaking. Một cậu bé đang đọc nhật ký của mình. Cậu bé đã làm gì đầu tiên vào ngày hôm đó? Hôm nay là ngày rất đẹp trời. Mình đã đi bơi vào buổi chiều và mình đã đi xem phim vào buổi tối. Mình cũng đã học bài vào buổi sáng. Hôm nay là một ngày thật tuyệt. Cậu bé đã làm gì đầu tiên vào ngày hôm đó? Một cậu bé đang đọc nhật ký của mình. Cậu bé đã làm gì đầu tiên vào ngày hôm đó? Hôm nay là ngày rất đẹp trời. Mình đã đi bơi vào buổi chiều và mình đã đi xem phim vào buổi tối. Mình cũng đã học bài vào buổi sáng. Hôm nay là một ngày thật tuyệt. Một người phụ nữ và một người đàn ông đang xem một tấm ảnh. Họ đang xem tấm ảnh nào? Đấy là tấm ảnh đội bóng của con trai anh đúng không? Đâu là con anh? Con anh đây, Ồ, cậu ấy cao nhất trong đội. nó cao hơn anh đấy. Họ đang xem tấm ảnh nào? Một người phụ nữ và một người đàn ông đang xem một tấm ảnh. Họ đang xem tấm ảnh nào? Đấy là tấm ảnh đội bóng của con trai anh đúng không? Đâu là con anh? Con anh đây, Ồ, cậu ấy cao nhất trong đội. nó cao hơn anh đấy. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Thank you, but I'm not a native speaker actually. Okay, let's start with this one. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Got it? Okay, so cảm ơn bạn is thank you. Nhưng is but or however. And thực ra is actually. And không phải là một người bản ngữ. So here we have native speakers is người bản ngữ or local people. So in the sentence we can say cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. So wow, this is really impressive. But actually, if you look like foreigners, of course we know that you're not the native speakers. But nice try because once you say this one, we get that you really try or you've been studying really hard Vietnamese, and then you can say this one. So cảm ơn bạn nhưng thực ra tôi không phải là một người bản ngữ. Thank you, but I'm not a native speaker actually. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Okay, so try to slow down. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. You got it? Tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. Okay, so tôi is me and 1 năm is 1 year. So basically if you want to say how many years, you can just put the number before the word năm. For example, 1 năm is 1 year. 2 năm is 2 years. And 3 năm is 3 years. So in Vietnamese, we don't have singular or plural words. So you can just say the noun only, then it's fine. And fluent is thành thạo. So in the sentence, tôi chỉ mất 1 năm để trở nên thành thạo. It took me only 1 year to become fluent. Yeah, okay, this one is really impressive because normally foreigners, they have to spend around 5 years or
more or less something like that, studying Vietnamese and also living or working here in Vietnam to be fluent. But if it took you only 1 year to become fluent, I have to say that it's really impressive. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. I'll speak Vietnamese like a native speaker in 3 years. Next one is tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. I'll speak Vietnamese like a native speaker in 3 years. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Easy, right? I guess that is easy for you because you've been trying so hard to study Vietnamese. Okay, so 3 năm is 3 years. As I mentioned a while ago, 1 year is 1 năm, 2 years is 2 năm, and 3 years is 3 năm. So no singular or no plural, just năm, then it's fine for every year or for how many years is up to you. So tôi sẽ nói tiếng Việt như người bản địa trong 3 năm tới. Yeah, I guess that normally it takes around 5 years more or less to become a native speaker. But especially you have to live there and experience the local life as local people. But only 3 years, yeah, it's really fast and you will amaze native speaker for sure. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. I've been learning Vietnamese for 10 years. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. I've been learning Vietnamese for 10 years. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Okay, so if you want to speak as a native speaker, then you're supposed to say quickly. Tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Okay, so here we have tôi is I and đã is something happened in the past. So in Vietnamese we don't have so many past tenses as English, but only one word đã you put before the verb, then is going to represent for every past tenses. For example, đã học is I have learned, or I have been learning, or I learned. Or đã ăn is I ate, or I have eaten. So remember, just only one word đã before the verb, then is going to be the past. So here we have tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. Of course, tiếng Việt is Vietnamese language. Vietnamese, tiếng Việt. So tôi đã học tiếng Việt 10 năm rồi. That means you've been studying Vietnamese. And also you've been living in Vietnam for quite long, and I have to say that if you study Vietnamese for that long, then you're supposed to be a really Vietnamese linguistic. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. I can watch Vietnamese movies without subtitles. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. I can watch Vietnamese movie without subtitles. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. Okay, so here we have phim Việt Nam is Vietnamese movie. In Vietnamese, we don't use Vietnamese for the adjective when talking about something belongs to Vietnam, but phim Việt Nam is different. You have to use phim as movie, and Vietnam is Vietnamese. So phim Việt Nam, Vietnamese movie, okay? And without is không. So basically không is no, but it also can use for without. Phụ đề is subtitles, of course. So tôi có thể xem phim Việt Nam mà không cần phụ đề. It's like I can watch Vietnamese movie without or no need subtitles, because cần is need. So mà không cần is without.
Okay, so seriously, if you watch Vietnamese movie with Vietnamese subtitles, and you understand, it's really impressive, of course. But if you watch Vietnamese movie without subtitles, I have to say that you really, speak Vietnamese like a native speaker. Then it's really amazing. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. I can send text message in Vietnamese with the tone marks. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. I can send text message in Vietnamese with the tone marks. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Okay, so here nhắn tin is texting. Nhắn tin. Tiếng Việt is of course Vietnamese, and có dấu. Dấu here is the tone mark, the one that we have in Vietnamese. That also decides the accent of Vietnamese is really strong sometimes. And I have questioned my foreigner friend that how does Vietnamese sound like when we speak Vietnamese to each other? Speaking Vietnamese to each other, and he said that it sounds like you guys are fighting, or is up down like this, and it's really funny because I have no idea how Vietnamese sounds like when we speak Vietnamese because we get used to it. But if you say that tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu, so that means you can not only speak Vietnamese but also you can write really well, because the tone mark, I have to say that it's not easy to see the difference. Of course it's really different, but for foreigner it's not easy at all. So tôi có thể nhắn tin bằng tiếng Việt có dấu. Impressive. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Vietnamese is fun and easy to learn. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Vietnamese is fun and easy to learn. Tiếng Việt rất thú vị và dễ học. You got it? So tiếng Việt is Vietnamese, and actually here sometimes in Vietnamese we don't use to be verb, like something Vietnamese is, or Vietnamese is something, but we can just use the word rất. Rất is very or really. So this one is going to represent for the to be verb. Then you can just use the verb, use the word rất, then it's fine. So tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Thú vị is fun or exciting, and dễ học is easy to learn. Dễ is easy, học is learn. So here we don't have to use preposition as to, but only dễ học, then it's fine. It's like learning easily, something like that. So tiếng Việt rất thú vị và dễ học. Okay, so if you see Vietnamese is fun, I agree, because sometimes in Vietnamese we don't have any rule, or we don't have any specific way to express one opinion or one idea, but sometimes we use so many ways. Especially, it really depends on your flexibility or your knowledge about Vietnamese, or your personality also. So if you want to say that Vietnamese is fun, I guess that it's really fun sometimes, and I have to say that it's really challenging. But if you say that it's easy, I don't think so. But because you say Vietnamese is fun and easy, tiếng Việt rất vui và dễ học, then I have to say that you're really good on it. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Apart from knowing Vietnamese, I can speak a few other languages as well. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Apart from knowing Vietnamese, I can speak a few other languages as well. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Okay, so here we have
Ngoài is a side of or a part of. Biết tiếng Việt is knowing Vietnamese. Tiếng Việt is Vietnamese. And cũng is as well or to or also. So you can use cũng for all of them. Tôi cũng có thể, I also can or I can as well. Okay? Nói một số ngôn ngữ khác nữa. Here we have một số ngôn ngữ khác nữa. Một số ngôn ngữ khác, some other languages or some different languages. Okay, so this one I have to say that really impressive because not only Vietnamese but also you can speak other languages. But yeah, I've heard that some people, they really enjoy studying languages, and once they already can speak one language or two languages, then they will know about the rule or the grammar, the common things in grammar or the common rules between languages. So I have to say that if you can speak also other languages, then I think you're really talented, not only in Vietnamese but in language. So you absolutely can be a linguistic. Ngoài biết tiếng Việt, tôi cũng có thể nói một số ngôn ngữ khác nữa. Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi đang tự học tiếng Việt. I'm learning Vietnamese all by myself. Tôi đang tự học tiếng Việt. I'm learning Vietnamese all by myself. Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi đang tự học tiếng Việt. So here you will see the word đang, okay? So đang is representing for the present continuous. So for example, the word đã is representing for the past, but đang is representing for present continuous. So you can just put the word đang before the verb, then it's okay. You don't have to conjugate the verb anymore. Okay, so tôi đang tự học tiếng Việt. Of course, Vietnamese is tiếng Việt, and tự học is self-study or learning by yourself. Okay, so this one is really impressive because I have to say that it's really hard to find the resource or the document to study Vietnamese online. So if you say that you can study by yourself without any other support or any help, then it's really, really talented, and you are not only good in language but also in analyzing, because Vietnamese grammar is very difficult. Tôi đang tự học tiếng Việt. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. I completely understood everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. I completely understand everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Tôi hoàn toàn hiểu rõ tất cả mọi thứ bạn nói. Okay, so hoàn toàn here is completely or absolutely. Hoàn toàn. And hiểu is understand or hiểu rõ is understand clearly. Rõ here is clear, clearly. And tất cả mọi thứ is everything. Or you can just use tất cả or mọi thứ, then it's fine. But if you say tất cả mọi thứ, then it's going to be really strong, much stronger than only tất cả. So bạn nói is what you said. Okay, so I completely understood everything you said. Tôi hoàn toàn hiểu tất cả mọi thứ bạn nói. Xin chào, tôi là Giang. Hi everybody, I'm Giang. Welcome to VietnamesePod101.com's 3 phút học tiếng Việt. The fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In the last lesson, we learned how to be grateful to people by saying cảm ơn. In this lesson, we'll learn some of the most common greetings used in Vietnamese. Bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready? Chúng ta cùng bắt đầu nhé. So, let's start. The general greeting in Vietnamese is Xin chào. Xin chào. Xin chào means hi or hello and is used when we meet each other.
As I already mentioned in the first lesson, you can say xin chào in both formal and informal situations as well as at any time of the day. Vietnamese people do not distinguish which part of the day they are meeting when greeting each other. So such words as good morning, good afternoon, or good evening are basically not in use. When leaving, we say tạm biệt, tạm biệt. Tạm biệt literally means goodbye and is considered both formal and informal. Finally, see you soon in Vietnamese is hẹn gặp lại. And again, it is used both formally and informally. The more intimate way to say see you soon is hẹn gặp lại nhé. Nhé literally has no meaning. It is added at the end just to make the sentence more natural and melodious. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại nhé. Now you can greet people in many different ways in Vietnamese. Let's review them all again. When meeting each other at any time of day, xin chào. When leaving, tạm biệt. When we will see the other person again, hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại nhé. It's easy, isn't it? Now it's time for Zhang's insights. A more natural way to greet someone is to remove the word xin and just say chào with a pronoun appropriate for the listener. Vietnamese language consists of a complicated system of pronouns which vary according to gender, age, and the closeness of the relationship. For example, chào bạn, chào anh, chào chị, chào em, chào chú, chào bác, chào cô. Well, this sounds complex, right? But once you learn more, you'll find them interesting. Anyway, the easiest and safest way to greet someone is saying xin chào and just that. Pretty convenient, isn't it? During the next lesson, we will learn the meaning of the phrase Bạn có biết nói tiếng Anh không? Do you already know it? We'll be waiting to talk about it with you in our next 3 phút học tiếng Việt lesson. Tạm biệt, hẹn gặp lại! Today we're going to talk about 4 techniques to help you stop translating in your head and instead start thinking in your target language. This will allow you to have conversations with ease, read smoothly, and better understand native speakers. These are 4 methods to help you think in a new language. Number 1, surround yourself with your target language. This way, you'll be completely immersed in the language. Without realizing it, you'll learn pronunciation, sentence structures, grammar, and new vocabulary. Play music in the background while you're cooking, or have a radio station on while you study. Just use one of our endless podcasts available to you. These are easy to listen to in the background while doing other things. Number 2, learn through observation. This is how we all learned our native languages as kids. Words will develop their own meanings that relate better to your target language, rather than meanings that are translated directly. Number 3, speak out loud to yourself. Even if you're a little embarrassed, it forces you to listen to how you speak. It makes it much easier to spot simple grammar mistakes. Number 4, practice daily. If you practice everything for only one day, you won't retain the information you learned. The brain can realistically only focus for about 30 minutes. So studying a little every day allows you to absorb better. Follow these steps and have patience. You'll soon be able to achieve your language learning goals. Just make sure to remember these 4 methods. Sign up for your free lifetime account. No credit card required, and you'll get the best free online resources. And start learning more every day. Kính dâm. Kính dâm. Sunglasses. Kính dâm, sunglasses. So kính dâm is one of the most important things to bring to the beach, right? So don't forget kính dâm. Anh ấy có một bộ sưu tập kính dâm.
He has a collection of sunglasses. Anh ấy có một bộ sưu tập kính râm. Anh ấy có một bộ sưu tập kính râm. Bãi biển. Bãi biển. Beach. Bãi biển. Beach. Bãi biển. Bãi biển. Okay, you are going to the beach and you're supposed to know what is beach in Vietnamese, right? Bãi biển. In sentence, tôi rất thích đi bộ trên bãi biển. I like walking on the beach. Tôi rất thích đi bộ trên bãi biển. Tôi rất thích đi bộ trên bãi biển. I like walking on the beach. Or you can say, tôi thích ngắm hoàng hôn trên bãi biển. I like watching the sunset on the beach. Tôi thích ngắm hoàng hôn trên bãi biển. Tôi thích ngắm hoàng hôn trên bãi biển. So I know the word bãi biển is a little bit hard for you to pronounce, but you better practice so you can improve. Bãi biển. Bơi lội. Bơi lội. Swimming. Bơi lội. Swimming. Bơi lội. Bơi lội. Okay, traveling to the beach and you definitely will swim a lot, especially when you book a hotel with a swimming pool, right? And don't forget to practice the word bơi lội. Bơi lội. In sentence, bơi lội là một môn thể thao rất tốt cho sức khỏe. Swimming is a sport which is very good for your health. Bơi lội là một môn thể thao rất tốt cho sức khỏe. Bơi lội là một môn thể thao rất tốt cho sức khỏe. Mặt trời. Mặt trời. Sun. Mặt trời. The sun. Mặt trời. Mặt trời. So I really enjoy seeing the sunset and also the sunrise every time I go to the beach. So every time I book a hotel or a place to stay, I prefer having a window with a sea view or sky view so I can see every day. And don't forget, in Vietnamese, mặt trời is the sun, but bầu trời is the sky. So in sentence, mặt trời mọc ở hướng đông. The sun rises from the east. Mặt trời mọc ở hướng đông. Mặt trời mọc ở hướng đông, but bầu trời hôm nay đẹp quá. The sky today is so nice. Bầu trời hôm nay đẹp quá. Bầu trời hôm nay đẹp quá. Mặt trời and bầu trời. Cây cọ. Cây cọ. Palm tree. Cây cọ. Palm tree. Cây cọ. Cây cọ. Palm tree. Palm tree is like a symbol of the beach, and you will not see easily in the city, but absolutely see a lot on the beach. So in sentence, you can say only cọ and you can remove the word cây. For example, biệt thự này trồng rất nhiều cọ. There are many palm trees in this villa. Biệt thự này trồng rất nhiều cọ. Biệt thự này trồng rất nhiều cọ. Or you can say, tôi nhìn thấy rất nhiều cọ trên bãi biển. I see a lot of palm trees on the beach. Tôi nhìn thấy rất nhiều cọ trên bãi biển. Tôi nhìn thấy rất nhiều cọ trên bãi biển. Áo bơi. Áo bơi. Swimsuit. Áo bơi. Swimsuit. Áo bơi. Okay, not only the word áo bơi, but you also can use the words bikini for swimsuit in general. And in Vietnam, there are a lot of bikini and swimsuit that you can easily find very affordable and also very nice as well. So you can ask, em có mang áo bơi đi không? Do you bring a swimsuit? Em có mang áo bơi đi không? Em có mang áo bơi đi không? Đại dương. Đại dương. Ocean. Đại dương. Ocean. Đại dương. Okay, in Vietnamese traditional word, đại means big and dương means sea. So đại dương is a big sea, ocean. Do you remember the movie Cô gái đại dương long time ago? It was very popular when it was very small and I really like that movie. So in sentence you can say, Cô gái đại dương là bộ phim yêu thích của tôi hồi nhỏ. The Ocean Girl is my favorite movie when I was very small. Cô gái đại dương là bộ phim yêu thích của tôi hồi nhỏ.
Cô gái đại dương là bộ phim yêu thích của tôi hồi nhỏ. Or you can say đại dương thật bao la. The ocean is very large. Đại dương thật bao la. Đại dương thật bao la. Nhân viên cứu hộ. Nhân viên cứu hộ. Lifeguard. Nhân viên cứu hộ. Lifeguard. Nhân viên cứu hộ. Nhân viên cứu hộ. Okay, lifeguard is very important when you are playing on the beach, and you better know where they work or where they stand so you can easily come and ask for help, especially when you are in emergency situation. So in sentence you can say, anh có biết nhân viên cứu hộ đứng ở đâu không? Do you know where the lifeguards stand? Anh có biết nhân viên cứu hộ đứng ở đâu không? Anh có biết nhân viên cứu hộ đứng ở đâu không? Or you can say nhân viên cứu hộ đang quan sát người bơi trên biển. The lifeguard is observing people who are swimming in the sea. Nhân viên cứu hộ đang quan sát người bơi trên biển. Nhân viên cứu hộ đang quan sát người bơi trên biển. Xe mô tô nước. Xe mô tô nước. Jet ski. Xe mô tô nước. Jet ski. Xe mô tô nước. Jet ski. I really like driving jet ski. It's scary, but actually so exciting and so much fun. And you know, it's very affordable in Vietnam. I think so. Compared with another country I've tried. And when you are driving jet ski, don't forget to wear áo phao, life vest. Áo phao. So, đừng quên mặc áo phao khi lái mô tô nước. Don't forget to wear a life vest when you are driving a jet ski. Đừng quên mặc áo phao khi lái mô tô nước. Đừng quên mặc áo phao khi lái mô tô nước. Or you can say lái xe mô tô nước rất vui. Driving a jet ski is so much fun. Lái xe mô tô nước rất vui. Lái xe mô tô nước rất vui. Khăn tắm biển. Khăn tắm biển. Beach towel. Khăn tắm biển. Beach towel. Khăn tắm biển. Okay, khăn tắm biển is a beach towel, but actually in sentence you can remove the word biển and you can only use khăn tắm. For example, tôi để quên khăn tắm ở khách sạn rồi. I forgot my beach towel in the hotel. Tôi để quên khăn tắm ở khách sạn rồi. Tôi để quên khăn tắm ở khách sạn rồi. Ghế trên bãi biển. Ghế trên bãi biển. Beach chair. Ghế trên bãi biển. Beach chair. Ghế trên bãi biển. Ghế trên bãi biển. Okay, so ghế trên bãi biển is beach chair, but actually in sentence you can only use ghế for chair and bàn for table. So you can ask, xin lỗi, ở đây còn ghế nào trống không? Excuse me, there is any chair available? Or xin lỗi, ở đây còn bàn nào trống không? Excuse me, is there any table available? So ghế trên bãi biển, beach chair, and ghế is chair. Bàn is table. Bàn, ghế, ghế trên bãi biển. Lâu đài cát. Lâu đài cát. Sand castle. Lâu đài cát. Lâu đài cát. Lâu đài cát. Okay, lâu đài cát is sand castle, and actually lâu đài is the castle and cát is the sand. It's different with English because in Vietnamese we use the noun in front of the adjective or the characteristic of the word. So lâu đài cát in sentence, bọn trẻ đang xây lâu đài cát. Some kids are building a sand castle. Bọn trẻ đang xây lâu đài cát. Bọn trẻ đang xây lâu đài cát. Thùng ướp lạnh. Thùng ướp lạnh. Cooler. Thùng ướp lạnh. Cooler. Thùng ướp lạnh. Thùng ướp lạnh. Cooler. So if you are traveling by driving for a long way and you bring food and you bring drinks, so you're gonna bring also the cooler to keep food and drink inside. So you can ask in sentence, anh có mang thùng ướp lạnh không? Do you bring a cooler? Anh có mang thùng ướp lạnh không? Do you bring a cooler? Or you can ask, anh bỏ bia vào thùng ướp lạnh nhé. Can you put beers into the cooler? Anh bỏ bia
vào thùng ướp lạnh nhé. Anh bỏ bia vào thùng ướp lạnh nhé. Thủy triều. Thủy triều. Tide. Thủy triều. The tide. Thủy triều. The tide is high, but I'm holding on. I'm gonna be your number one. You know that song? I like it. And in sentence, thủy triều hôm nay cao quá, chúng ta không nên bơi. We shouldn't swim today because the tide is very high. Thủy triều hôm nay cao quá, chúng ta không nên bơi. Thủy triều hôm nay cao quá, chúng ta không nên bơi. Màu rám nắng. Màu rám nắng. Tan. Màu rám nắng. A tan. Màu rám nắng. So I know you get confused sometimes when you see the word with R sound, but you don't know how to pronounce. Actually, to pronounce correctly is R sound, but lately nobody pronounce like that. You can actually pronounce like Z sound, just like Z sound in English is okay. It's totally fine. So when you say the word màu rám nắng, you don't have to pronounce màu rám nắng, but you can pronounce màu rám nắng. So in sentence, người nước ngoài thích du lịch Việt Nam để có làn da rám nắng. The foreigners likes to travel to Vietnam to get a tan. Người nước ngoài thích đi du lịch Việt Nam để có làn da rám nắng. Người nước ngoài thích đi du lịch Việt Nam để có làn da rám nắng. Dép xỏ ngón. Dép xỏ ngón. Flip flop. Dép xỏ ngón. Flip flop. Dép xỏ ngón. Okay, dép xỏ ngón. Very convenient, very cheap, very light and easy to wear anytime on the beach. So dép xỏ ngón là vật dụng không thể thiếu khi đi biển. Flip-flops are something you can't forget when going to the beach. Dép xỏ ngón là vật dụng không thể thiếu khi đi biển. Dép xỏ ngón là vật dụng không thể thiếu khi đi biển. Kem chống nắng. Kem chống nắng. Sunscreen. Kem chống nắng. Sunscreen. Kem chống nắng. Kem chống nắng. Sunscreen. Okay, so em đã mang kem chống nắng chưa? Did you bring sunscreen? Em đã mang kem chống nắng chưa? Did you bring sunscreen? Or đừng quên mang kem chống nắng. Don't forget to bring sunscreen. Đừng quên mang kem chống nắng. Đừng quên mang kem chống nắng. Okay, so let's check one more time. Kính râm, check. Kính bơi, check. Dép xỏ ngón, check. Kem chống nắng, check. Okay, let's go. Áo bơi bikini. Áo bơi bikini. Áo bơi bikini. Bikini. Áo bơi bikini. Bikini. Áo bơi bikini. Áo bơi bikini. Bikini. So talking about bikini or swimsuit, you can use áo bơi or bikini. But áo bơi you can use for one piece and two pieces. But only bikini you can use for two pieces. Bikini. So you can use in sentence. Chị mặc áo bơi rất đẹp. You look great when wearing a bikini. Chị mặc áo bơi rất đẹp. Chị mặc áo bơi rất đẹp. When you want to give compliments for a woman a little bit older than you, and you use the word chị to talk about her. So chị is you, but actually it's for a woman older than you. So don't forget, chị mặc áo bơi rất đẹp. You look great when wearing a bikini. Lều, lều, tent. Lều, tent. Lều. Okay, so booking a nice room for a trip is very good actually already, but if you want to explore the nature or if you want to spend the whole night on the beach, seeing the sky, why don't you bring a tent? So chúng tôi đã mang lều ra biển. We brought the tent to the beach. Chúng tôi đã mang lều ra biển. Chúng tôi đã mang lều ra biển. We brought a tent to the beach. Cắm trại. Cắm trại. To camp. Cắm trại. To camp.
Camping on the beach is awesome. We can do barbecue, we can drink, we can party and nobody disturb us. And cắm trại trên bãi biển rất tuyệt vời. Camping on the beach is awesome. Cắm trại trên bãi biển rất tuyệt vời. Cắm trại trên bãi biển rất tuyệt vời. Camping on the beach is awesome. Or you can tell to your family, mọi người, hè này chúng ta sẽ đi cắm trại. Guys, we will go camping this summer. Mọi người, hè này chúng ta sẽ đi cắm trại. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.